Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tiêu Thần đã có cơ hội trừ khử Triệu Lâm Nhi và đám người Cổ La. Tuy nhiên, hắn lại vẫn đương tay để cho kẻ thù của mình chớp lấy một đường sinh cơ. Sự bao dung này sẽ được đối phương báo đáp hay lại khiến anh ấy gặp phải phiền phức gì tiếp theo? Ngay bây giờ, hãy cùng mình khám phá nội dung tập 7 các bạn nhé! Không lâu sau, Tiêu Thần đã tìm một nơi an toàn cùng ba tên bất tử ăn uống no nê rồi an tĩnh khôi phục thực lực. Mãi cho đến khi hoàng hôn buông xuống, hắn tính sẽ đi tìm cho đồng đội của mình ít long tinh thạch thì bất ngờ gặp một vị sư trẻ tuổi ở bờ biển. Người này chính là Vi Nhất Chân, vừa gặp đã chủ động làm quen với Tiêu Thần. Theo như hắn đánh giá thì vị hòa thượng này không giống những tăng lữ khác, không niệm Phật hiệu, cũng không gọi thí chủ, y không xưng bần tăng mà xưng ta, giống người bình thường. Tuy lời nói không giống hòa thượng nhưng lại hiển lộ một khí chất siêu trần thoát tục, xem khí độ có thể thấy là một cao tăng đắc đạo. Thông qua Vi Nhất Chân mà Tiêu Thần biết được đảo này gọi là Long Đảo, đã có từ thời Hồng Hoang thượng cổ, bị bia đá thần vĩnh viễn phong ấn. Long tộc mạnh mẽ có thể đối địch với chư thần, đều vĩnh viễn bị mất đi pháp lực và bị giam cầm ở đây. Lần này, vị hòa thượng kia đến đây cũng là vì để xem vận khí có thể đoạt được tổ long hay không. Nếu không được, y cũng muốn thu lấy một con bản sinh Long Vương để đồng hành. Hai người đang nói chuyện thì lại thấy mấy thân ảnh cũng từ phía biển bay tới. Bọn họ đều là thiếu niên anh tài ở khắp mọi nơi trong đại lục, đến đây tìm vận may. Vì đã quen từ trước nên hòa thượng giới thiệu những người này với Tiêu Thần. Cô gái xinh đẹp là Yến Khuynh Thành, truyền nhân của Bất Tử Môn. Ba thanh niên kia lần lượt là Á Đắc La của tộc Xâm Lâm, chú ngữ sư Lan Đức đến từ phương Tây và Khải Áo, cường giả của man tộc. Tiêu Thần cũng chào hỏi xã giao với bọn họ rồi tự giới thiệu mình đến từ nhân tộc. Đang nói chuyện thì bọn họ chợt nghe tiếng động lớn cách đó không xa truyền lại. Một con rồng khổng lồ quần thảo giữa không trung, còn có một bóng người đang cùng nó đối kháng kịch liệt. Thấy vậy, chú ngữ sư Lan Đức liền lên tiếng giải thích cho cả đám biết. Người đang chiến đấu với Quang Minh Thành Long kia chính là một đoạn lạc thiên sứ, song phương đều có thực lực tương đương với cấp bán thần. Quan sát trận chiến này, ai nấy cũng coi như mở mang tầm mắt. Thanh niên cường giả của Xâm Lâm tộc Á La Đức cả kinh nói: Quang Minh Thánh Long rõ ràng không địch lại rồi, Đoạn Lạc Thiên Sứ quả nhiên thủ đoạn tàn nhẫn, là đem Quang Minh Thánh Long bước đến nơi đây, chỉ sợ là muốn đánh rớt tại trên Long Đảo. Khải Áo gật đầu, nói: hẳn là như thế, mặc dù là Dục Long tộc không bị phong ấn, nếu như rơi vào Long Đảo, đồng dạng cũng vĩnh viễn mất đi thần thông. Cuối cùng, Quang Minh Thanh Long bị đánh lại một lần nữa, hiển hóa ra bản thể to lớn khổng lồ, phát ra một tiếng rít gào phẫn nộ không gì sánh được hướng về phía trên Long Đảo. Hai cánh của nó bị cự kiếm năng lượng trong tay của Đoạn Lạc Thiên Sứ chém bị thương, chiến đấu cứ như vậy kết thúc. Đám người Yến Khuynh Thành bắt đầu bàn chuyện liên thủ để trở thành bá chủ của Long Đảo này. Còn Tiêu Thần, anh ấy tạm biệt bọn họ rồi hội ngộ cùng ba tên bất tử. Không lâu sau, bốn người đã có mặt ở một sơn cốc. Xuất hiện trước mắt Tiêu Thần là con rồng khổng lồ ban nãy vừa chiến đấu với Đoạn Lạc Thiên Sứ. Có vẻ như nó bị thương nên đang rơi vào trạng thái ngủ say. Tuy vậy, vẫn canh chừng để bảo vệ một cái cây non, đây chính là thần dị tiểu thụ. Hiển nhiên, mục đích của ba con báo này là muốn Tiêu Thần giúp chúng chôm chỉa cái cây kia vì nó là bảo bối quý giá. Ban đầu, anh chàng có chút dè chừng, nhưng nghĩ lại, dù sao ba tên gia hỏa này cũng đã cùng mình vào sinh ra tử, cho nên hắn quyết định chơi tới bến với bọn chúng luôn. Rất nhanh, Tiêu Thần đã rón rén lại gần bát tí Ngân Long đào trộm cái cây non kia. Và đúng khoảnh khắc thành công chuẩn bị rút lui thì Ngân Long trở mình khiến hắn toát mồ hôi hột, cũng may là nó không phát hiện ra. Sau đó ba tên gia hỏa kia dẫn Tiêu Thần chạy đến một hang động bên trong thác nước rồi trồng xuống cái cây mà bọn hắn đã chôm chỉa được ban nãy, rồi đi đến một gốc cổ thụ ngồi khoanh chân hấp thu tinh khí nơi đây. Không lâu sau thì Yến Khuynh Thành đã xuất hiện ở thác nước nơi Tiêu Thần đang an vị cùng ba tên khô lâu. Nhìn thấy hắn, cô gái kia liền nói ý tứ khuyên hắn nên biết điều. Tiêu Thần hiển nhiên cũng không lỗ mãng, hắn không muốn trước thêm phiền phức nên nói rằng thăm qua một chút rồi sẽ mau chóng rời khỏi nơi này. Sau khi cô gái kia biến mất, hắn dự tính sẽ đi tìm Lan Nặc để tìm cách trở về. Thế nhưng trên đường đi, anh ấy lại gặp phải một nữ nhân rất giống với Đoạn Lạc Thiên Sứ, cô ta tự nhận mình là Lan Nặc. Tiêu Thần khẳng định rằng mình không muốn cùng cô dây dưa, nhưng nữ nhân này lại nói cô rất có hứng thú với võ giả nhân tộc. Cũng trong lúc này ở tại địa bàn Cổ Gia, sau một thời gian chật vật thì Cổ La đã trở về. Tuy nhiên, hắn ta đã phát hiện ra Cổ Diêm đã nhúng tay vào việc hạ mê dược cho Triệu Lâm Nhi. Vì thế mà Cổ La vô cùng tức giận, hắn ta không kiềm chế được mà rút mũi kiếm chỉ thẳng về phía cổ của vị tiền bối kia và chất vấn vì sao ông lại làm như vậy. Đến đây thì cũng hết tập 7 Trường Sinh Giới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.